bên ngoài kia đang nhìn em đắm đuối, vậy mà anh đâu thể làm được những gì em cần. Biết yêu là đâu mà anh cứ mong ta gần nhau. Năm xin nguyện cầu cho hạt mưa kia bình yên mãi mãi, để thời gian rồi sẽ trả lời hết những nỗi tâm.